phương đứng duy nhất, cho nên nó phải được chú trọng, rất là đặc biệt chú trọng. Bởi vì nếu mà nó mà ách tách ở khu vực đó thì cực kỳ khó khăn cho vấn đề di chuyển trên dưới. Thì trong cái vấn đề mà về bố trí cầu thang thì đối với lại nhà phố á, thì theo kinh nghiệm của anh thì chỉ nên dao động ở phạm vi là 1 mét đổ lại. Vì có một số người sẽ khuyên là cầu thang nên ở mức 1m2. Tuy nhiên cầu thang ở phạm vi bề ngang 1m2 thường được áp dụng cho biệt thự là chủ yếu. Bởi vì 1m2 là tính theo tiêu chuẩn thiết kế thì người ta sẽ quy định mỗi bề ngang của một con người là 6 tấc. Cho nên 1m2 nghĩa là hai người có thể đi song song với nhau. Tuy nhiên đối với nhà phố thì ít khi nào xảy ra trường hợp mà đi lên đi xuống nhiều tới như vậy. Và người ta cần cái diện tích cho phòng ngủ nó lớn để người ta thoải mái. Còn cái giao thông thì thật ra đi lên đi xuống trong ngày cũng không bao nhiêu. Cho nên chỉ nên dao động khoảng 1 mét đổ lại. Mà đối với lại một số nhà có diện tích nhỏ, như ông nói là nhà diện tích từ 50 m² đổ lại, thì cầu thang này phải càng bóp nhỏ nữa. Nhưng bóp đến khi nào là vừa. Thì như ông nói đó, tiêu chuẩn trong thiết kế bề ngang một người là 6 tấc. Cho nên cố gắng nhỏ nhất, thang mà nhỏ nhất trong các vấn đề thiết kế, nghĩa là những cái nhà nhỏ lắm á, thì cũng phải là cỡ 7 tấc độ trở lên. Còn trung bình đối với những cái nhà mà có diện tích tương đối nhỏ thì là cố gắng giữ ở mức 8 tấc là hay nhất. 8 tấc. Tại sao lại 8 tấc? Bởi vì khi làm 8 tấc thì cố gắng làm thêm, thì mình thấy là cầu thang luôn luôn sẽ có tay vịn cầu thang. Mà tay vịn cầu thang nó là một cái phần thứ nhất là giúp cho chủ nhà an toàn trong quá trình di chuyển. Thứ hai đó là chính là cái mỹ thuật của cái cầu thang. Thì khi mà cầu thang mà trong những ngôi nhà nhỏ thì không nên bố trí cái tay vịn cầu thang nằm trực tiếp trên mặt bảng thang, mà nên nằm ở phía bên hông. Bởi vì cái tay vịn cầu thang mình để mình nắm được cái tay như thế này á, thì tối thiểu cái tay vịn cầu thang nó cũng phải, cái đường kính của cái tay nắm nó phải cỡ độ là 6 phân. Thì như vậy là vô hình dung nó đã lấn chiếm 6 phân từ bề mặt cầu thang vào. Cho nên nếu một cầu thang 8 tấc mà bị lấn chiếm vào 6 phân thì thật ra nó chỉ còn có 7 tấc tư, thì nó sẽ nhỏ đi. Cho nên cố gắng nó làm ở phía bên tay ngoài, nằm phía ngoài cầu thang và cặp hông đó. Thì đó là trong những cái về mỹ thuật. Về mỹ thuật thì cầu thang nó có nhiều loại: cầu thang kiến, cầu thang sắt, rồi cầu thang inox vân vân. Cái đó phụ thuộc vào cái vấn đề, thứ nhất là nhu cầu của chủ nhà, thứ hai là kinh phí đầu tư, và thứ ba là cái quan điểm thẩm mỹ chung của ngôi nhà, nên làm sắt hay kiến thì nó phù hợp. Và đó là nói về mỹ thuật. Còn nói về kỹ thuật thì một số chủ nhà hay đòi hỏi là mở rộng diện tích sử dụng tối đa ra, ép nhỏ tối đa cầu thang lại, giảm luôn cả các số bậc. Thì việc đó thực ra nó rất là nguy hiểm. Nó nguy hiểm ở chỗ gì? Nếu như nhà chỉ có một trệt một lầu, chỉ có một cầu thang duy nhất thôi, thì nếu bậc thang có lỡ quá cao thì chúng ta vẫn có thể đi lại thoải mái được, không đến nỗi mệt. Nhưng nếu một ngôi nhà có quy mô từ 1 trệt 2 lầu trở lên thì việc di chuyển được từ phía dưới trệt lên tới tận lầu 2 là cả một vấn đề. Khi đi qua 3 cầu thang là cơ thể bắt đầu mệt. Cho nên theo đúng tiêu chuẩn cầu thang thì thông thường cầu thang trong bệnh viện nó có độ cao của một cái bậc thang á, là 1,5 tấc, bởi vì nó phù hợp với nhịp tim của con người. Và khi mà người bệnh á, di chuyển ở phạm vi bậc thang như vậy, người ta sẽ không có bị loạn nhịp tim, bị mệt. Tuy nhiên đối với người khỏe mạnh bình thường, khi trong một ngôi nhà phố mà đi ở cái bậc thang chỉ cao có 1,5 tấc thì nó sẽ bị tù chân, bởi vì nó hơi thấp. Cho nên thông thường cái chỉ số kinh nghiệm, theo chỉ số kinh nghiệm thì bậc thang nên cố gắng thiết kế dao động ở phạm vi khoảng 1,6 tấc, 1,6 tấc tới 1,8 tấc thôi, là cố gắng dao động giữ trong phạm vi đó, đừng để hơn. Mặc dù theo quy định thì nhỏ nhất là cầu thang được phép 1,4 tấc và lớn nhất là 2 tấc, cao nhất là 2 tấc cho một bậc. Nhưng mà 2 tấc thì cái độ rướn chân của con người á, nó sẽ bị chồm tới phía trước, và khi đi xuống nó sẽ bị chồm quá, nó sẽ mất thăng bằng, cho nên là không có tốt đối với người lớn tuổi. Cho nên cầu thang bề cao chỉ nên giữ ở phạm vi 1,6 tấc đến 1,8 tấc, và bề rộng của mặt bậc thang cố gắng duy trì ở khoảng độ 2,4 tấc cho đến 3 tấc. Nhưng mà đối với nhà phố thì khả năng làm một cái bậc thang ở 3 tấc là rất là khó, bởi vì một bậc thang mà 3 tấc thì cả một cái cầu thang nó sẽ chiếm rất là nhiều diện tích, cho nên đâm ra là nó sẽ hao diện tích nhiều. Cho nên thông thường theo tiêu chuẩn thì duy trì cầu thang ở phạm vi 2,5 tấc là tốt nhất, mặt bậc rộng 2,5 tấc, cao độ bậc là từ 1,6 tấc đến 1,8 tấc. Thì theo kinh nghiệm ông đã làm nhiều nhà thì ở mức độ cầu thang như vậy người ta đi lại rất là thoải mái. Dù là người lớn tuổi hoặc là những người có bệnh tim thì khi đi lại ông có hỏi qua ý kiến thì họ bảo là đi thoải mái và không có mệt lắm. Tất nhiên đó, người bệnh tim thì họ không thể di chuyển quá nhiều lần được, cho nên là
cái việc mà họ có thể đi được từ dưới trệt lên tới lầu 3 mà cảm thấy không quá mệt thì đó cũng là một cái sự tương đối thành công trong cái việc mà tính toán về cao độ. Đó, thì cái kinh nghiệm là như vậy. Không nên sử dụng đồ đạc trang trí, thảm trải sàn, ra gối, vải bọc ghế, rèm cửa có quá nhiều họa tiết, bởi những họa tiết cầu kỳ sẽ gây ra sự rối rắm trong không gian hẹp. Đừng quên lưu ý đến trần nhà và hãy nhớ trần nhà chính là bức tường thứ 5 và để mang lại cảm giác rộng rãi hơn, thoáng đãng hơn, bạn có thể sơn trần nhà những gam màu tối, màu đậm với 4 bức tường để mang lại hiệu quả về không gian. Không nên cầu kỳ với những chi tiết khi thiết kế phòng chật, phào, chỉ và những thiết kế kiến trúc tạo điểm nhấn cầu kỳ hoàn toàn không phù hợp với một không gian hẹp. Không nên mua những đồ dùng không thật sự cần thiết bởi bạn sẽ phải dành không gian cho việc cất giữ chúng. Hãy lên kế hoạch cụ thể trước khi quyết định mua sắm bất cứ thứ gì. Không để lãng phí dù là 1 cm không gian, tận dụng tối đa những gì bạn có và trên hết hãy loại bỏ ý nghĩ về giới hạn mình đang thực hiện. Đừng quên những gì bạn cần có cho cuộc sống của mình như không gian dành cho việc nghỉ ngơi, cho gia đình, một vài cây xanh, phụ kiện trang trí, vân vân. Và cái việc bố trí thiết kế các căn phòng trong một cái ngôi nhà nhỏ hẹp thì cũng là một cái vấn đề mà được rất là nhiều người quan tâm, cũng như là có cái nguyên tắc nào để sử dụng màu sắc như thế nào để ngôi nhà không bị cảm giác tù túng và chật chội, thì anh có thể chia sẻ một chút về cái vấn đề này. Cái vấn đề mà sử dụng màu sắc hiện nay nó cũng là một vấn đề tương đối là phức tạp, bởi vì vẫn còn một số người giữ cái quan niệm và những cái hình ảnh ngày xưa cũ từ rất xa xưa rồi, của những cái quan niệm thiết kế từ rất lâu. Thì ở những cái thời xa xưa thì sử dụng vôi hoặc là những cái màu sơn rất là dung dị. Thứ nhất là giữ cho tường nó sạch, đỡ dơ. Thứ hai là cái vấn đề mà về cái họ không muốn ngôi nhà quá nổi trội và tránh những cái phương án thiết kế nó gây ấn tượng quá lớn. Tuy nhiên ngày nay do cái môi trường văn hóa giao lưu với nền thiết kế của thế giới nó nhiều, thì người ta cũng đi du lịch nhiều hơn, cho nên cái tiếp xúc với những cái mỹ thuật mới nó cũng tăng lên, cho nên đâm ra cái việc sử dụng màu sắc nó có sự thay đổi nhiều. Thì cái việc mà sử dụng màu sắc trong những cái ngôi nhà nhỏ thì theo nguyên tắc về thị giác, muốn cho ngôi nhà cảm giác rộng hơn thì chúng ta nên cố gắng sử dụng màu sáng nhiều nhất có thể. Màu sáng nhiều sẽ giúp cho căn nhà cảm giác rộng hơn, và tùy vào vị trí chúng ta có thể phối hợp với lại gương để mà làm cho không gian được cảm giác như nhân đôi lên và rộng hơn. Tuy nhiên việc sử dụng gương cần có sự tư vấn về mỹ thuật cũng như là về kỹ thuật của người thiết kế đối với lại người chủ nhà, bởi vì tránh những trường hợp để bố trí gương sai với lại những cái tiêu chuẩn phong thủy thì như vậy nó sẽ gây cái ảnh hưởng xấu đối với người chủ nhà. Và đồng thời cái quan điểm là đối với lại không gian nhỏ thì nên dùng màu sáng nhiều, tuy nhiên phải biết dùng đúng cách. Theo quan điểm của bên Ân thì thứ nhất chúng ta có 2 phương nhìn, một là phương ngang và 2 là phương dọc. Thì đối với lại phương ngang, không gian càng sáng chúng ta càng cảm giác nó rộng, nhưng đối với phương dọc không gian càng tối chúng ta sẽ cảm giác nó cao. Nếu là một cái trần phẳng lì mà sơn sáng hết thì thật ra cái màu sáng nó thành một cái hình dung không gian nó đè xuống phía dưới, cho nên thật ra chúng ta không cảm giác nó cao. Còn ngược lại cái trần mà làm một màu tối đạt ở một cái độ tối nhất định thì người ta sẽ có cảm giác cái trần nó cao hơn bình thường. Đó là về cái kinh nghiệm về thị giác mà Ân đã thực nghiệm và đã thành công đối với một số nhà. Xin được cảm ơn kiến trúc sư Phạm Ngọc Thiên Ân, giám đốc của công ty tư vấn thiết kế xây dựng không gian Hoàn Hảo, ngày hôm nay đã dành thời gian để giải đáp những cái thắc mắc của tất cả quý vị khán giả xung quanh cái vấn đề là chúng ta sẽ đi tìm ra những cái giải pháp thật là hữu ích nhất trong cái vấn đề xây dựng một ngôi nhà trên một cái diện tích nhỏ hẹp. Và hy vọng rằng là trong những chương trình lần sau thì anh cũng sẽ tiếp tục tham gia đồng hành và giải đáp những thắc mắc khác của tất cả quý vị khán giả. Xin được cảm ơn anh. Cảm ơn Ngọc Châu. Xin chào Ngọc Châu, xin chào quý vị khán giả.